Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm bánh bò rễ tre nè. Đây cũng là mình nhận được rất là nhiều yêu cầu mấy hôm nay của các bạn luôn á. Bánh bò rễ tre, có rất là nhiều rễ tre mà đặc biệt á, mình làm cái bánh này nó mềm, dẻo, xốp chứ nó không có bị khô cứng. Mình để cả ngày bánh ăn vẫn ngon luôn nha. Rễ tre trong veo luôn nè. Có độ dai thì ngoài hấp mình cũng có thể nướng luôn. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem ha. Ở đây là mình chuẩn bị 250g bột gạo. Đây là bột gạo lọc dạng hạt á. Còn nếu mà không tìm được cái loại này thì mình dùng tinh bột gạo loại mịn cũng được luôn. Mình lường bằng 2 chén vậy nè. 50g bột năng hay là bột mì tinh là cái bánh của mình nó sẽ dai ngon. Men á, thì mình dùng ở đây là men ngọt, men khô á. 250ml nước ấm khoảng chừng 30 độ C thôi. Rồi bây giờ mình sẽ lường men nè. Mình dùng cái muỗng cà phê, mình lường một muỗng vung lên luôn là 5g á. Cho vào trong đây muỗng canh đường. Rồi mình sẽ cho nước vô. Cái lượng nước thì các bạn sờ vào mình thấy ấm nhẹ nhẹ thôi nha. Hoặc là nước nguội cũng được chứ đừng có nóng quá, nó sẽ làm chết men. Thì khi mình ủ bột á, bột nó không có nở được á. Rồi mình khuấy sơ qua một cái. Còn nếu kỹ hơn á, thì các bạn chờ 5 cho đến 10 phút cho nó nổi lên trên mặt hết thì mình hãy pha bột. Còn ở đây men của mình men mới á, thì mình thấy nó cũng có hiện tượng nổi rồi nè. Sẽ cho bột vô luôn nha. Lần lượt 2 loại bột mình dùng ở đây là 300g tổng cộng á. Cho hết vô luôn. Trộn sơ qua một cái. Thì lúc đầu các bạn đừng có cho nước nhiều quá ha. 300 bột mình dùng có 250 nước thôi. Trộn sơ qua thì mình thấy nó sẽ hơi khô khô á. Rồi các bạn sẽ bắt đầu nhồi bằng tay. Bánh bò rễ tre thì bắt buộc mình phải nhồi, nó mới tạo được cái rễ tre cũng như là bột nó nhanh dậy. Còn cái bánh bò xốp thì không có cần phải nhồi, chỉ cần trộn đều là bánh nó sẽ xốp ngon. Và cái bước nhồi này thì mình cứ nhồi từ từ thôi, mỗi tay thì mình ngưng lại nha. Nhồi và bớt bột vậy nè. Nhồi khoảng 15 cho đến 20 phút luôn á. Đến khi nào mà mình thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó xuất hiện nhiều á thì phần bột của mình nó mới nở dậy lên được á. Mình nhồi là giúp cho bánh có rễ tre và giúp cho bột của mình nó nở, nó không có bị chai nè. Nhồi xong rồi thì bây giờ mình sẽ đậy kính ủ 1 tiếng cho đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ ha. Thời tiết cũng hơi nóng á. Chờ bột ở đó thì bây giờ mình chuẩn bị một cái viên đường thốt nốt nè, 100g. Mình có 100g đường cát luôn là 2 loại á. Chút muối. Nước cốt dừa thì mình dùng 300ml nha. Đây là nước cốt đặc nè, cho nó ngon. Và xắt nhỏ cái đường thốt nốt ra. Thì mình dùng 2 loại đường để cho nó có cái độ ngọt đậm đà. Các bạn có thể dùng 1 trong 2 cũng được nữa. Băm nhỏ nhỏ cho nó nhanh tan á. Sẽ cho cái phần đường vô trong nồi nè. Rồi mình cho cái đường cát vô luôn ha, 2 loại á. Chút muối cho bánh nó đậm hơn. Sẽ nấu cái phần này trước. Mình nấu với lửa nhỏ vừa thôi cho nó tan ra. Nó nóng lên bắt đầu nó sẽ tan vậy nè. Các bạn cứ để yên cho nó tan hết luôn ha. Đây là mình làm cho cái đường của mình nó có màu đẹp đó và nó thơm nữa. Khi mà các bạn thấy nó tan hết rồi, đường nó cũng chuyển màu đẹp hơn rồi thì được, mình cho nước cốt dừa vô. Nhưng mà các bạn đừng có cho vô một lần ha. Mình cứ cho nước cốt dừa vô từ từ đi cho nó tan ra. Rồi xong rồi cái mình nấu cho nó sôi lên trở lại nữa là được rồi. Rồi cái tắt bếp chờ cho nó nguội. Quay trở lại thao bột, mình ủ được 1 tiếng rưỡi á. Bây giờ mình thấy nó nổi lên gấp đôi và bong bóng nó xuất hiện nhiều vậy nè. Các bạn sẽ trộn sơ lên ha, mình thấy bột nó dậy vậy là được nè. Còn nếu mà bột nó chưa có dậy á, các bạn không có cho nước đường vô nha, nó sẽ chai bột á. Nước đường này là phải thiệt là nguội mình hãy cho vô, chứ nó còn nóng nó cũng không nở. Khuấy đều lên. Thì mình nói sơ qua chút xíu cái phần ủ ở lần 2 ha. Lần 2 này thì các bạn không có ủ giống như lần 1, cái thời gian nó sẽ rút ngắn hơn. Mình khuấy cho nó thật là đều tan. Xong rồi cái mình ủ thêm một lần để giúp cho cái phần mà nước cốt dừa và đường của mình nó dậy lên trở lại. Rây nó lại cho nó mịn.
Bánh bò thì làm không dễ nhưng mà cũng không khó. Các bạn lưu ý các bước mà mình chia sẻ là sẽ thành công nha. Mình sẽ đậy kính, mình ủ khoảng từ 45 cho đến 1 tiếng đồng hồ là được à. Cho bột nó sủi tăm lên, có những cái bong bóng li ti. Đây là cái khuôn 18 cm mình quét sơn lớp dầu hấp nóng. Bột mình để khoảng 1 tiếng đồng hồ. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem nha. Mình thêm vào trong bột muỗng canh dầu, giúp cho cái bánh của mình hấp lên á, những cái bong bóng nhỏ nó sẽ mịn hơn. Khuấy đều thao bột lên, cho dầu vô á, thì các bạn sẽ thấy nè, phần bột của mình nó sủi tăm lên luôn. Đó, những cái bong bóng nhỏ bắt đầu nó bể từ từ á. Vậy là bột đã ngon rồi đó, nó thành công rồi đó. Cái khuôn mình đã hấp nóng. Nước phải sôi nha, hấp bánh bò là nước phải sôi, khuôn phải nóng thì bánh á, nó mới nở ngon được. Cho bột vô, vẫn để ở mức lửa cao nhất. Rồi mình cho vô hết, xong rồi các bạn khuấy sơn cái cho nó bể bong bóng ha. Rồi mình sẽ đậy kính nắp lại. Nhớ lau cái nắp cho nó khô hơi nước á. Hấp nửa tiếng với lửa cao. Sau nửa tiếng á, thì mình tắt bếp luôn, rồi mình hãy mở nắp ra. Đây là cái cách không có cho bánh nó xẹp trở lại á. Bánh nở đều ngon nè, bóng lưỡng luôn. Lấy khuôn bánh ra rồi cái mình chờ thêm tiếng đồng hồ cho nó nguội á, để mình lấy ra dễ dàng và bánh nó cũng ngon. Tróc lóc luôn, có thoa dầu và trong bột cũng có nước cốt dừa đó, cho nên là các bạn thấy cái bánh nó bóng lắm. Cầm lên rất là nhẹ, nhìn ngon ha. Ở bên dưới nè, nó có những cái rễ tre nè. Cái ổ bánh rất là ưng ý luôn, màu sắc cũng đẹp nữa. Sẽ cắt bánh cho các bạn xem ở bên trong ha. Bánh có độ dai nè. Bánh bò rễ tre thì nó sẽ dai, còn bánh bò xốp thì nó mềm xốp. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Mình làm cái công thức này thì phần bột của mình nó sẽ không có bị cứng đâu, nó có cái độ mềm dai. Rễ tre nè, rễ tre đều cái bánh luôn á các bạn, từ trên xuống dưới, xung quanh cái thành bánh cũng có rất là nhiều rễ tre luôn, không có bị chai ha. Và cầm lên mình thấy nó mềm xốp á, là bánh nó ngon, hấp dẫn ha. Bánh này thì các bạn ăn trong ngày là ngon nhất nha, còn nếu qua ngày thì nó sẽ hơi khô cứng á, tại vì bột đóng gói á, nó khô hơn so với mình làm bằng gạo xay. Ngon lắm, độ ngọt cũng vừa, mà đặc biệt rất là thơm nước cốt dừa và đường thốt nốt luôn. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.